Rất lâu trước khi thiên đình hùng vĩ được xây dựng, trước khi Ngọc Hoàng Đại Đế ngự trị cửu trùng thiên, và thậm chí trước khi khái niệm trời định hình rõ ràng trong tâm thức người Hán, một quyền năng tối thượng đã ngự trị uy nghiêm trên đỉnh cao vũ trụ, gầm vang tiếng sấm thần từ buổi bình minh của văn minh Trung Hoa, Thượng Đế. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta cùng khám phá những truyền thuyết vĩ đại và những vị thần đã định hình nên lịch sử thế giới. Trong lòng đồng bằng Hoa Bắc trù phú, nơi phù sa ngàn năm bồi đắp, khoảng 4 thiên niên kỷ trước, nhà Thương đã vươn mình đứng dậy. Đây không chỉ là một đế chế hùng cường, tôi luyện qua bao trận mạc với kiếm và giáp, cung tên và chiến mã, mà còn là một nền văn minh rực rỡ, kiến tạo nên những thành phố tráng lệ với kiến trúc uy nghi, cùng nghệ thuật đúc đồng đạt đến đỉnh cao tinh xảo, thách thức thời gian. Nhưng ẩn sau sự phồn vinh ấy, mọi vận động của người Thương, từ quyết sách trọng đại của vương triều đến vận mệnh mùa màng, đều phủ bóng bởi niềm tin sâu sắc vào một vị thần vô hình. Đó chính là Thượng Đế đấng kiến tạo trật tự vũ trụ, người ban phát và tước đoạt vận mệnh vương triều, cội nguồn của mọi sinh linh và tai ương trên cõi nhân gian. Sức mạnh vô biên của Ngài không chỉ được tôn thờ, mà còn được khắc ghi trên xương thú và mai rùa, trở thành lời phán quyết tối hậu cho mọi ý định, từ điều nhỏ nhặt nhất đến vận mệnh cả một đế chế. Chính trong không gian tâm linh sâu thẳm ấy, một hệ thống chữ viết phức tạp đã ra đời giáp cốt văn. Được khắc ghi tỉ mỉ trên xương thú và mai rùa, những bản văn cổ xưa này không chỉ là dấu tích của ngôn ngữ, mà còn là kho tàng vô giá ghi lại những lời cầu khấn, những cuộc bói toán linh thiêng và những lời tiên tri vang vọng từ quá khứ. Chúng đã trở thành cánh cửa then chốt hé mở vào thế giới tâm linh của người Thương, nơi Thượng Đế ngự trị, một quyền năng tối cao định đoạt số phận vương triều và toàn bộ vũ trụ. Trong tâm thức uyên thâm của người Thương, Thượng Đế không chỉ là một vị thần linh đơn thuần. Ngài là nguyên tổ tối cao, là chủ thể vô hình, ngự trị mọi quyền năng và số phận, vượt trên mọi hữu thể và vô thể. Khác biệt hoàn toàn với những thần linh sông núi cụ thể, hay những vị tổ tiên có tên gọi và truyền thuyết riêng, Thượng Đế không mang một hình tướng cố định, không ngự tại bất kỳ ngôi đền nào với tượng thờ hữu hình. Sự hiện hữu của Ngài là một cõi giới siêu việt, một sức mạnh thuần túy, bao trùm vạn vật mà không cần đến hình hài phàm tục. Ngài không phải đấng sáng thế theo nghĩa phương Tây, kiến tạo vũ trụ từ hư vô, mà là đấng điều phối, duy trì trật tự vĩnh hằng và vận hành mọi quy luật thế gian. Chính Đế trong Thượng Đế đã gợi lên một vị vua tối cao, một thủy tổ vĩ đại, là khởi nguyên thần thánh của dòng dõi hoàng tộc Thương. Ngài là đấng bảo hộ tối cao của vương triều, nhưng sự liên kết này không cho phép phàm nhân tiếp cận trực tiếp. Mọi lời cầu nguyện, mọi lễ nghi hiến tế thấu trời, đều phải được dâng lên Ngài thông qua các vị tổ tiên hoàng gia đã hóa thần, minh chứng cho vị trí độc tôn và sự bất khả xâm phạm của Ngài. Thượng Đế không chỉ đơn thuần là ông trời, Ngài là nguồn cội, là bản chất tối cao của chính trời, thiên trong tư duy nguyên thủy của người Thương. Quyền năng của Thượng Đế không chỉ giới hạn ở cõi tâm linh. Ngài là vị vua vũ trụ tối cao, điều khiển mọi khía cạnh của thế giới hữu hình, kiến tạo nên trật tự vạn vật. Tiếng sấm vang rền trên trời cao, những cơn mưa tưới tắm cánh đồng hay hạn hán thiêu đốt đất đai, tất cả đều là ý chỉ không thể lay chuyển của Ngài, quyết định mùa màng bội thu hay đói kém triền miên. Trong mỗi cuộc chiến, chính Ngài ban phát chiến công hiển hách cho quân Thương, hoặc giáng xuống thất bại thảm hại. Các vị vua thường phải hỏi ý Ngài trước mỗi trận chiến lớn, cầu xin sự phù hộ. Sinh mạng của mỗi người dân, sức khỏe của nhà vua, thậm chí sự tồn vong của toàn bộ vương triều hùng mạnh, tất cả đều nằm gọn trong bàn tay vô hình của đấng tối cao, bị Ngài nắm giữ vận mệnh. Từ gieo trồng đến xuất binh, từ xây dựng thành quách đến chọn người kế vị, mọi hành động trọng đại đều phải được Thượng Đế chứng giám và ban phước thông qua những nghi lễ bói toán giáp cốt thiêng liêng cổ xưa. Thượng Đế không chỉ là một khái niệm trừu tượng, quyền năng của Ngài còn biểu thị rõ rệt qua những hành động can thiệp trực tiếp vào vận mệnh vương triều. Trên chiến trường, Ngài ngự trị tối cao, phán quyết thắng bại, ban phát vinh quang hay giáng xuống thất bại thảm khốc. Giáp cốt văn vẫn còn ghi lại những lời cầu nguyện khẩn thiết của các vị vua Thương. Vua Vũ Đinh Uy Vũ, chẳng hạn, từng cầu xin sự phù trợ của Ngài trước mỗi cuộc chinh phạt và nhận được ân điển, mở rộng cương vực, dẹp yên man di. Ngài không chỉ gửi đi những điềm báo ẩn chứa ý chỉ trời cao, mà còn ban phát hoặc tước đoạt sự ủng hộ của mình theo đạo lý vận hành của vũ trụ. Nhưng vượt trên mọi sự can thiệp tức thời, chính Thượng Đế đã đặt nền móng vĩnh cửu cho sự hiện diện của nhà Thương, thông qua một huyền thoại khởi nguyên đầy linh thiêng. Hàng thiên niên kỷ đã trôi qua kể từ thuở ấy, khi nàng Giản Địch, một hiền nữ thuộc dòng dõi Đế Khốc, đang tắm mình bên dòng sông uốn lượn, thanh khiết. Bỗng, từ vòm trời xanh thẳm, một con chim én thiêng giáng xuống, đánh rơi một quả trứng mầu nhiệm. Giản Địch, với trái tim thuần khiết, đã nuốt lấy vật phẩm thần thánh ấy, và kỳ diệu thay,
nàng đã thụ thai, sinh hạ một đứa con trai phi phàm, được đặt tên là Khải. Đây không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên của số phận, mà là một sự sắp đặt tối cao, một hành động kiến tạo trực tiếp từ Thượng Đế. Ngài đã ban tặng cho phàm trần một dòng dõi mang trong mình huyết thống thần thánh, một mạch nguồn linh thiêng khởi nguồn từ chính cõi trời, để từ Khải mà hình thành nên vương triều thương hùng cường. Huyền thoại khai sinh này không chỉ là câu chuyện về nguồn gốc, mà là bản tuyên ngôn hùng hồn về thiên mệnh, về sự tuyển chọn độc nhất vô nhị mà Thượng Đế dành cho nhà Thương. Nó củng cố tính chính danh tuyệt đối cho quyền cai trị của các quân vương, biến họ thành những người con của Thượng Đế trên cõi trần. Song, mối quan hệ cha cần thiêng liêng ấy cũng hàm chứa một trách nhiệm khổng lồ. Bởi lẽ, đấng tối cao có thể ban phát thiên mệnh, và cũng có thể tước đoạt nó nếu các vị vua đi ngược lại ý chỉ trời cao, mang đến tai ương cho dân chúng. Để câu thông với quyền năng tối cao ấy, người Thương đã dấn thân vào những nghi lễ tế tự đầy huyền bí, phức tạp và đôi khi rợn người. Vị vua không chỉ là người cai trị uy quyền trên ngai vàng, mà còn là đại tế sư tối cao, sợi dây duy nhất liên kết thế giới phàm tục với Thượng Đế thông qua linh hồn các tổ tiên hoàng gia đã khuất. Chính trong vai trò thiêng liêng này, nhà vua dẫn dắt dân chúng thực hiện những lễ hiến tế quy mô lớn, với niềm tin mãnh liệt vào sự ứng nghiệm của thần linh. Lễ vật dâng lên không chỉ dừng lại ở rượu ngon hay ngũ cốc tinh tuyển. Chúng còn bao gồm hàng trăm gia súc khỏe mạnh bò, cừu và đáng kinh ngạc hơn cả là những sinh mạng con người. Giáp cốt văn đã ghi lại rõ ràng việc hiến tế tù binh chiến tranh, nô lệ, thậm chí là những người dân được tuyển chọn đặc biệt. Máu đổ xuống đất, hòa vào cõi âm, khói hương nghi ngút bay vút lên tận trời xanh, mang theo lời khấn nguyện tha thiết. Tất cả nhằm mục đích duy nhất, làm hài lòng đấng tối cao. Để cầu xin Ngài ban mưa thuận gió hòa cho mùa màng bội thu, ban chiến thắng hiển hách cho các cuộc chinh phạt, hay để xin ý chỉ cho những quyết sách trọng đại của vương triều, từ việc chọn người kế vị đến việc rời đô. Những mảnh giáp cốt thiêng liêng, sau khi được nung nóng, sẽ hiện lên những vết nứt bí ẩn. Mỗi đường nứt ấy được các nhà tiên tri giải mã, xem như lời phán truyền trực tiếp từ Thượng Đế, kim chỉ nam định đoạt mọi hành động và số phận của cả một đế chế. Khi tiếng trống chiến dữ dội của nhà Chu vang lên, lật đổ vương triều Thương đã suy yếu, một sự chuyển dịch thần học vĩ đại đã khai màn. Để hợp pháp hóa việc soán ngôi, nhà Chu đã giới thiệu một khái niệm mới đầy quyền năng, thiên mệnh Mandate of Heaven. Khái niệm này khẳng định rằng Thiên, đấng tối cao quán chiếu vũ trụ, sẽ ban mệnh lệnh thiêng liêng cho người cai trị xứng đáng, những bậc minh quân có đức độ. Ngược lại, nếu vua trở nên bất công, tàn bạo, Thiên sẽ tước đoạt mệnh lệnh và trao quyền lực cho dòng dõi khác xứng đáng hơn. Trong bối cảnh truyền giao lịch sử này, Thượng Đế, vị thần tối cao và tổ tiên độc quyền của nhà Thương, dần được đồng hóa hoặc trở thành một khía cạnh của Thiên. Thiên trở thành một khái niệm rộng lớn hơn, mang tính công lý phổ quát, không còn ưu ái riêng dòng họ nào. Ngài là một sức mạnh công bằng, ban phát và thu hồi quyền lực dựa trên đức hạnh và sự cai trị nhân văn của người phàm, không lệ thuộc huyết thống. Tuy nhiên, dù Thiên đã vươn lên chiếm vị trí trung tâm vũ trụ quan mới, hồn phách Thượng Đế không hề biến mất. Ngài vẫn tồn tại như biểu tượng trường tồn của một quyền năng tối cao, một di sản vĩnh cửu in đậm trong tâm thức Trung Hoa, là nền tảng vững chắc cho mọi suy tư về thần linh, thiên mệnh và vận số đế vương sau này. Dù vương triều Thương đã chìm vào dĩ vãng, và tên gọi Thượng Đế dần lùi bước nhường chỗ cho khái niệm thiên rộng lớn hơn, nhưng hồn phách của vị thần tối cao này vẫn vĩnh viễn in dấu trong dòng chảy bất tận của lịch sử và tư tưởng Trung Hoa. Ngài không chỉ là một di tích cổ xưa, mà là viên đá tảng đầu tiên, là mô hình nguyên thủy cho ý niệm về một quyền năng tối cao chi phối toàn bộ vũ trụ và vạn vật. Từ nền móng vững chắc ấy, những học thuyết triết học vĩ đại đã nảy nở, từ nho giáo với tư tưởng thiên nhân hợp nhất, sự hòa hợp sâu sắc giữa con người và cõi trời, đến đạo giáo với những vị thiên đế ngự trị cửu trùng thiên. Tất cả đều mang trong mình những tiếng vọng uyên nguyên từ quyền năng của Thượng Đế nhà Thương. Sự hiện diện của Ngài là minh chứng hùng hồn cho thấy, ngay từ buổi bình minh của nền văn minh, người Trung Hoa đã kiến tạo một tầm nhìn sâu sắc và phức tạp về mối liên hệ mật thiết giữa thế giới phàm trần, tự nhiên hùng vĩ, và một trật tự siêu nhiên bất khả xâm phạm. Thượng Đế, vì vậy, không phải là điểm kết thúc của một hành trình, mà là khởi đầu rực rỡ cho một cuộc khám phá thần học kéo dài hàng thiên niên kỷ, mãi mãi định hình tâm thức một dân tộc vĩ đại. Thượng Đế của nhà Thương, một quyền năng tối cao bí ẩn, là người kiến tạo và cũng là người định đoạt mọi số phận. Ngài không đơn thuần là một vị thần, mà là hiện thân uy nghi của trật tự vũ trụ, là linh hồn vĩnh cửu của một nền văn minh đã định hình nên một trong những đế chế vĩ đại nhất lịch sử Hoa Hạ. Dù vô hình, không mang hình tướng cụ thể để phàm nhân chiêm ngưỡng, nhưng dấu ấn quyền năng của Ngài vẫn in đậm trong từng mảnh giáp cốt cổ xưa,
trong từng tàn tích cung điện thâm trầm và trong mọi suy tư sâu sắc về thiên mệnh trải dài qua các triều đại. Di sản của Thượng Đế là lời nhắc nhở hùng hồn rằng, ngay cả trong những buổi bình minh xa xưa nhất, con người đã luôn khắc khoải kiếm tìm một ý nghĩa siêu việt, một lẽ huyền vi cho sự tồn tại của mình. Khái niệm về một vị thần tối cao, một đấng chủ tể điều khiển vận mệnh, đã nảy mầm từ những bộ lạc tiền sử và nở rộ thành Thượng Đế uy quyền của nhà Thương. Bạn nghĩ sao về khái niệm Thượng Đế này? Liệu nó có những điểm tương đồng hay khác biệt nào với các vị thần tối cao trong các nền văn minh khác mà bạn biết? Hãy để lại bình luận của bạn bên dưới. Đừng quên nhấn nút thích video, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình khám phá huyền thoại tiếp theo của chúng ta. Hẹn gặp lại các bạn. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.